quanh mình toàn là rác. Chùa bê tông tốn nhiều tiền dân phúng, hay quá, trong khi Phật vẫn chưa thấy nơi đâu. Hôm nay tôi vẫn đến chùa mà có nàng áo đen chụp ngay. Có mấy thằng nghe cứ ngẩn ngẩn ngơ, thương qua con người bám níu lấy. Em đi bán níu lưới gì thì khổ không? Lấy gì anh? Bám níu lấy xa xăm, hãy quay tìm lại một phần lương thiện trong mỗi con người mình, có phần tính ở đây. Đừng tìm đâu em ơi, đừng tìm đâu em ơi, hãy tìm sự chân thật trong mỗi con người mình. Hay quá. Nhân văn, ý nghĩa, tuyệt vời. À, cái bài này hay hơn. Bài này tán gái, chú xui chú bài đi tán gái chứ. Hay quá. Chú đi anh. Nửa đêm biệt biệt nhoài vì suốt ngày ở Mỹ nên đã nằm ngủ yên. Hàng phí lao gọi gió, giờ bên cũng đứng im. Nửa đêm chỉ có cát, còn thêm lời tình tư, thêm sự vỗ về mùa sông. Anh cô đơn ngàn lần trước biển. Khi vắng em thiếu em, anh mong giờ có em ở bên, để nghe sức sống trong ngược biển, để nghe ánh trăng gọi biển vào từng cơn sóng đêm lạnh thiêu đốt trái tim anh. Biển biển ơi, giữa trời đêm lòng gió tìm em. Biển biển ơi, thức cùng em có chiều vì tình thu và mênh mông thời gian. Biển biển ơi, nơi xa vời em có biết không, anh hỏi em thôn cao tiếng gió. Nếu đời ấy em thấy lòng sao động, làm tình anh vang vọng ngóng em. Chơi bài gì con quen anh em mình cùng hát cho vui nhỉ? À, trên đây hát tặng mọi người bài rất là ý nghĩa. Ai cũng không phải ai cũng sinh ra từ một cái lỗ, sống vì một số cái lỗ. Lỗ mắt thì tham cái đẹp, lỗ tai thì tham âm thanh hay, lỗ mũi thì tham hít cái mùi nó tươi tươi lành, còn cái lỗ mồm thì kèm lắm thứ lắm. Sau đây bài hát về cái lỗ chuẩn bị bắt đầu. Đúng cái gì nhỉ? À không phải, bây giờ như này, hầu một người một bài, ai rất nhiều người biết, đấy là bài hát văn nhá. Một người thích nghe hát văn không? Phải đấy. Xin một pháo tay cho cổ vũ cho anh nào. Bần thần hương huệ thơm đêm, khói nhang vẽ nẻo đường lên ni niết ni bàn. Chân ngang lấm láp cho tàn,
xăm xăm bóng mẹ trần gian thuở ấy nào. Mẹ ta không có yếm đào nón mê thay, nón quai thao đổi đầu rồi rèn, rồi rèn tay bí tay bầu ỉ. Rồi rèn tay bí tay bầu váy nhuộm bùn đi, áo nhuộm mì nâu bốn thì mùa cay cò, sung chắc đào chua. Cây cò sung chắt đào chua câu cá mẹ hạt gió đưa về rời ta đi chọn kiếp mấy con người. Ta đi chọn kiếp con người vẫn không đi hết mấy nhời mẹ ru bao giờ cho đến mùa thu. Khát cổ quá, thế này. Hay quá. Con không đợi, con không đợi một ngày kia khi mẹ mất đi với giật mình khóc lóc. Ai níu nổi thời gian, ai níu nổi bao giờ? Con mỗi ngày một lớn lên, mẹ mỗi ngày thêm cằn cỗi. Nụ bạch hồng thầm lặng phía hoàng hôn. Con ra đi 10 năm xa vòng tay của mẹ, sống tự do như một cánh chim bằng. Chào mọi người nha. Ta làm thơ cho đời và biết bao nhiêu người con gái. Có bao giờ thơ cho mẹ ta không? Những bài thơ chất ngập cả tâm hồn, đau khổ, chia lìa, buồn vui lặng lẽ. Có những bàn chân dẫm xuống trái tim ta độc ác, mà ta vẫn cứ đêm về thao thức làm. Ta quên mất thềm xưa dáng mẹ ngồi chờ, giọt nước mắt già nua không ứa nổi. Ta mê mải với bàn chân rong ruổi, mắt mẹ già thầm lặng dõi sau lưng. Khi gai đời đâm ứa máu bàn chân, có kẻ đi qua, có người dừng lại.